Đây là cái video ghi màn hình của con Cfly Pro mình đang bay. Và không biết các bạn cảm nhận như thế nào giữa hai con flycam này. Thì với Cfly Pro thì mình cảm nhận thấy đó là khi mà chúng ta lăn cái gimbal, lăn cái camera lên xuống đó, thì cho cảm giác đó là mềm mại và nó vẫn là có gì đó mượt hơn một chút so với con F22 S3 các bạn nhé. Và những cú máy như thế này các bạn này, khi mình ta xoay đầu flycam sang trái sang phải hay là lên cao xuống thấp á, thì mình thấy là cảm giác là nó chuyển động nó được mượt mà hơn một chút. Cá nhân mình thấy thì con Cfly Pro nó có một cái độ chi tiết nó là nhỉnh hơn một chút, rõ hơn. Nhưng với camera của F22 S3 thì nó cho được cái màu nó nịnh mắt hơn. Các bạn thấy không? Rõ ràng là cái màu nó tươi hơn và nó nịnh mắt hơn, nó vẫn chân thực hơn so với Cfly Pro. Nhưng mà chúng ta cũng biết rằng đó là những cái yếu tố như là màu sắc đó, màu sắc, độ tinh phản các thứ thì chúng ta có thể chỉnh sửa được, hậu kỳ được. Mà độ sắc nét chi tiết thì nó là bản chất của cái camera rồi, cái công nghệ của máy rồi, chúng ta không thay đổi được. Và để mà so sánh giữa hai camera, giữa hai con này thì rõ ràng nó là tùy cảm nhận của từng người thôi. Hai con này nó cùng tầm giá các bạn nhé. Một con là F22 S3 Cfly Pro, tôi nói là khả năng giữ vị trí rất là tốt. Mình cảm nhận thấy là con F22 S3 Pro nó đứng vị trí tốt hơn anh em ạ. Đấy, cái con bên tay trái các bạn thấy là nó giữ vị trí là mình thấy là đứng tốt hơn con so với con Cfly Pro nhé. Cfly Pro thì nó có rung rinh đưa qua đưa lại một chút. Đó, chất lượng.